lần gọi chú cuối cùng. Thưa chú, vậy là chú đã về với ông bà, tổ tiên. Con chỉ biết lặng lẽ nói với chú một câu cuối cùng: chú hãy an nghỉ nhé chú. Ai rồi cũng biết ngày ấy sẽ đến. Đó là quy luật của cuộc đời, không ai có thể thay đổi. Nhưng biết là một chuyện, còn khi phải đối diện với sự chia ly ấy, trái tim con người vẫn không thể nào ngăn được những khoảng lặng, những nỗi nghẹn ngào và những giọt nước mắt cứ thế rơi xuống. Là đứa cháu thuộc thế hệ thứ tư trong đại gia đình, cùng chung ông bà cố, suốt chặng đường cuộc sống, số lần con được gặp chú chỉ đếm trên đầu ngón tay. Chú ở miền Bắc, con lớn lên ở miền Nam. Khoảng cách địa lý khiến những lần gặp gỡ càng trở nên hiếm hoi. Thời gian không nhiều, những cuộc gặp cũng chẳng dài, nhưng đủ để trong ký ức của đứa cháu gái này luôn lưu giữ hình ảnh về một người chú đúng nghĩa của đại gia đình. Ngày còn nhỏ, con biết về chú nhiều hơn qua lời kể của ba mẹ, của các bác, các cô, các anh chị. Mỗi câu chuyện đều nhắc đến chú bằng sự kính trọng và tự hào. Một người đại tá quân đội đã nghỉ hưu, sống liêm khiết, chân thành, giản dị và luôn gần gũi với mọi người. Danh vị đối với chú dường như chỉ là trách nhiệm đã hoàn thành, còn điều ở lại trong lòng con cháu chính là nhân cách của một người luôn sống vì gia đình, vì tình nghĩa. Con vẫn luôn có một niềm tự hào âm thầm khi nhắc đến chú. Có lẽ kỷ niệm mà con sẽ mang theo suốt cuộc đời là ngày chú làm chủ hôn trong đám cưới của con. Đến hôm nay mới chợt nhận ra, cũng đã gần 20 năm kể từ ngày ấy rồi. Ngày ấy con vẫn chỉ là một cô gái còn nhiều bỡ ngỡ, chập chững bước vào một hành trình hoàn toàn mới của cuộc đời. Giữa bao cảm xúc hồi hộp, con vẫn nhớ như in dáng người cao, giọng nói miền Bắc nhỏ nhẹ nhưng dõng dạc của chú khi đứng trước bàn gia tiên. Chú nhẹ nhàng xoa đầu con, rồi ân cần dặn dò. Đến hôm nay, khi nghe tin chú đã đi xa, mọi ký ức như vừa mới diễn ra ngày hôm qua. Cảm xúc bất chợt ùa về, để rồi những giọt nước mắt cứ lặng lẽ răng xuống lúc nào chẳng hay. Con vẫn còn nghe như vang bên tai lời chú dặn: chồng giận thì vợ bớt lời, cơm sôi bớt lửa, một đời không khê. Chỉ 2 câu thôi, nhưng đó là cả một bài học về sự nhường nhịn, bao dung và giữ gìn hạnh phúc gia đình. Gần 20 năm đã trôi qua, lời dặn ấy vẫn còn nguyên giá trị, và con vẫn luôn ghi nhớ trong lòng như một món quà quý giá chú dành cho con trong ngày trọng đại nhất của cuộc đời. Ngẫm lại mới thấy, giữa hàng tỷ con người trên thế gian, được sinh ra trong cùng một dòng tộc, được gọi nhau bằng 2 tiếng chú cháu, được gặp gỡ nhau trong một quãng đời, đó đã là một cái duyên rất lớn. Cuộc đời vốn ngắn ngủi, mỗi lần gặp nhau đều có thể là lần cuối mà chẳng ai biết trước. Lần cuối con được gặp chú là trong đám cưới con trai của anh Đức, cũng đã khoảng 6-7 năm trước rồi. Nhanh thật. Điều khiến con xúc động là sau từng ấy năm, chú và thím vẫn còn nhớ đến đứa cháu gái này. Con còn nhớ một điều rất đặc biệt: chú chưa bao giờ gọi thẳng tên con. Không phải vì chú quên, mà vì tên con trùng với tên của mẹ. Theo nếp nghĩ của thế hệ đi trước, gọi tên người nhỏ trùng với tên người lớn là điều chú luôn tránh để thể hiện sự kính trọng. Một chi tiết rất nhỏ thôi, nhưng đủ để con cảm nhận được sự tinh tế, nếp nhà và phép tắc mà thế hệ của chú luôn gìn giữ. Đó là những điều mà ngày nay không phải ai còn để ý. Gia đình con còn nhớ mãi một câu chuyện khác. Hầu như năm nào cũng vậy, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, chú đều gửi một chút tiền lì xì cho ba mẹ con. Món quà ấy chưa bao giờ lớn về giá trị vật chất, nhưng lại vô cùng lớn về tình thân và nghĩa họ. Đó là sự quan tâm, là tấm lòng của người em, người chú luôn hướng về gia đình. Ngay cả khi ba con đã mất, ngay cả khi tuổi già khiến sức khỏe của chú yếu đi, thói quen ấy vẫn được chú gìn giữ cho đến khi không còn đủ sức nữa. Nghĩ đến đó, lòng con lại càng thấy thương chú nhiều hơn.
100 năm là một hành trình thật đẹp. Chú đã đi qua biết bao thay đổi của đất nước, của gia đình, chứng kiến nhiều thế hệ con cháu lớn lên. Hôm nay, chú đã thanh thản trở về với người em gái thương yêu của mình là cô Vàng, người cũng vừa mới rời xa đại gia đình. Mong rằng anh em lại được đoàn tụ, tiếp tục dõi theo và phù hộ cho con cháu. Hôm nay con không thể có mặt để tiễn chú trên chặng đường cuối cùng. Đó sẽ mãi là điều khiến con day dứt. Con xin phép được gửi một nén tâm nhang từ nơi xa, cúi đầu tiễn biệt chú bằng tất cả sự kính trọng và biết ơn. Xin cảm ơn chú vì đã sống một cuộc đời đẹp. Cảm ơn chú vì đã để lại cho con cháu hình ảnh của một người lính, một người chú, một người trưởng bối mẫu mực, sống liêm khiết, nghĩa tình và luôn hết lòng vì gia đình. Rồi thời gian sẽ trôi đi, những cuộc gặp sẽ chỉ còn trong ký ức. Nhưng con tin rằng những điều tử tế mà chú đã gieo, những lời dạy, những tình cảm và nghĩa tình chú dành cho đại gia đình sẽ còn ở lại rất lâu trong trái tim của mỗi người con, người cháu. Thưa chú đã hoàn thành trọn vẹn hành trình của mình nơi dương thế. Xin chú thanh thản trở về với ông bà, tổ tiên, với những người thân yêu đã đi trước. Nơi ấy sẽ không còn bệnh tật, không còn những tháng ngày tuổi già mệt mỏi, chỉ còn sự bình yên. Cho phép đứa cháu gái này được gọi tên chú thêm một lần cuối. Vĩnh biệt chú Dung. Con xin cúi đầu tiễn biệt và mong chú được an nghỉ nơi cõi vĩnh hằng. Chú sẽ luôn sống trong ký ức và lòng kính yêu của con cháu trong đại gia đình.